Dưới nhịp sống hối hả, chúng ta không ít lần phải đối mặt với nghịch cảnh, những khó khăn tưởng chừng không có lối thoát. Đó có thể là những ngày tháng đầy thử thách trong công việc, những mối quan hệ rạn nứt hoặc những tổn thương sâu sắc mà cuộc sống mang đến. Khi gặp nghịch cảnh, cảm giác bế tắc, vô vọng và bi lụy dễ dàng bao trùm lên tâm trí, khiến chúng ta dường như bị nhấn chìm trong biển cả của cảm xúc tiêu cực. Nhưng liệu những nghịch cảnh đó có phải là dấu chấm hết? Hay đó chỉ là một phần tất yếu của cuộc sống, giúp ta rèn luyện ý chí và khám phá nội lực tiềm ẩn bên trong mình? Trong những khoảnh khắc tăm tối nhất, chính chúng ta phải học cách vươn lên, tìm thấy ánh sáng dẫn lối từ chính bản thân mình. Trên kênh Audio Cổ Nhân, chúng tôi sẽ cùng bạn khám phá những triết lý sâu sắc từ cổ nhân, những bài học quý giá mà các bậc hiền triết để lại để hiểu rằng nghịch cảnh chỉ là thử thách tạm thời. Bằng sự chiêm nghiệm và lắng nghe những lời dạy tinh hoa, chúng ta có thể tìm thấy sự bình an trong tâm hồn, vượt qua những cơn sóng dữ của cuộc đời một cách bình thản và kiên cường hơn. Hãy cùng Audio Cổ Nhân bắt đầu hành trình tìm kiếm sự sáng suốt, đối diện với nghịch cảnh bằng lòng kiên nhẫn và trí tuệ, để mỗi khó khăn chỉ là một nấc thang đưa ta đến với sự trưởng thành và bình yên thực sự. Sa cơ lỡ vận, đừng bi lụy, trời sinh ta ắt có chỗ dùng. Đời người cũng như con đường, có khi bằng phẳng, có lúc gập ghềnh trong gai. Khi thành công, người đời dễ say sưa trong men chiến thắng, nhưng lúc thất bại lại lạc lối giữa biển cả tuyệt vọng. Tuy nhiên, kẻ trí khi hưởng vinh hoa vẫn thận trọng nhún nhường. Lúc gặp tai họa, vẫn ung dung, bình thản và vững vàng trước mọi biến cố. Cổ nhân từng dạy, sa cơ lỡ vận, đừng bi lụy, trời sinh ta ắt có chỗ dùng. Như Tây Lư, khi đi du thuyết các vua nước chư hầu, qua sông chẳng may bị đắm thuyền. Người thuyền chài vớt ông lên và cười bảo, ông suýt chết đuối, cứu mình còn chẳng xong, sao lại đòi đi nói chuyện với các vua chư hầu? Tây Lư đáp, hòn ngọc bích để dệt cửi không tiện bằng viên ngói, hạt trâu dùng làm đạn bắn chim không tiện bằng viên đất. Ngựa kỳ chạy ngàn dặm, nhưng bắt chuột không nhanh bằng mèo. Thanh gươm quý để khâu giày không tiện bằng cái dùi. Tôi có tài lội nước, qua sông, vượt gió, nhưng nếu gặp vua chư hầu, chắc không mờ mịt, khác nào quạ vào trùng lợn. Mỗi người đều có tài năng riêng, dẫu nhất thời gặp họa vì sở đoản, nhưng ngày vinh quang sẽ đến nhờ sở trường. Hà cớ phải thất vọng, bi quan mà mãi đắm chìm trong thất bại. Nhược điểm của bản thân chẳng khác gì chăm chăm vào vết xước trên viên ngọc mà quên rằng bản chất ta vốn là ngọc quý. Con ốc sên ghen tị với con ếch vì ếch có 4 chân, nhảy nhót tự do, còn sên cõng trên thân chiếc vỏ nặng trĩu. Nhưng khi chim ưng lao xuống, ốc sên vội cuộn mình vào vỏ, còn ếch đã trở thành mồi cho chim ưng. Lúc đó, ốc sên mới hiểu ra, trời sinh ta ắt có chỗ dùng. Lý Bạch xưa chỉ có bầu rượu và ánh trăng, nhưng chưa bao giờ cảm thấy nghèo khốn. Ông nói, trời sinh ta hẳn có chỗ dùng. Nghìn vàng tiêu hết, lại có rồi. Dù bị cản trở trong chốn quan trường, Lý Bạch vẫn tin tưởng vào bản thân, lạc quan với tương lai, cho rằng tài năng của mình sẽ được phát huy dù số phận có nghiệt ngã. Đây là sự khẳng định sức sống ngoan cường và khí chất hào sảng, cao thượng của ông. Đồng thời, nó cũng khơi dậy tinh thần nghĩa hiệp, thúc giục mọi người tiến về phía trước, không sầu bi trước những được mất nhất thời. Xưa nay, lịch sử chứng kiến nhiều thánh hiền và vĩ nhân, dù trong hoàn cảnh bần cùng, không quyền không thế, nhưng vẫn không đánh mất bản thân. Như Khổng Tử, cả đời đi chu du khắp thiên hạ, không có minh quân nào tin dùng, nhưng ông không bao giờ từ bỏ việc truyền đạo. Ông để lại cho hậu thế những quy phạm làm người và di sản văn hóa phong phú. Lý Bạch, dù thời gian làm quan ngắn, cũng để lại những câu danh ngôn bất hủ. Thi nhân Đào Uyên Minh, từ quan vì giữ phẩm giá thanh cao, không chịu khuất phục trước kẻ tiểu nhân, khom lưng vì năm đấu gạo. Tư tưởng vĩ nhân thường thăng hoa ngay trong chính nghịch cảnh. Sống trên đời, con người khó có thể tách rời khỏi tiền tài lợi ích, nhưng không thể phủ nhận rằng, dù tích lũy nhiều tiền đến đâu, khi rời khỏi thế gian, không một đồng nào mang theo. Nếu chạy theo tiền bạc một cách mù quáng, ta sẽ đánh mất ý nghĩa của sinh mệnh. Cả đạo gia, Phật gia và Nho gia đều cho rằng điều quý nhất của con người nằm ở đức hạnh. Ý nghĩa của cuộc sống là sự thăng hoa và trở về bản nguyên, gọi là phản bổn quy chân. Tiền bạc và quyền thế không phải là tiêu chí thành công của đời người. Dù có ít tiền tài, cuộc sống có thể khó khăn, nhưng không thể ngăn cản sự thăng hoa của sinh mệnh. Thiên sinh, ngã tải, tất hữu dụng. Sự thành công không dựa vào tiền tài hay quyền lực,
mà ở cảnh giới tư tưởng của một người có thực sự thăng hoa trong một kiếp sống hữu hạn này hay không. Muốn sống tiêu sái, phóng khoáng, con người phải phá vỡ sự trói buộc của tiền tài, không để bản thân bị nó thao túng. Dùng tâm thái, trời sinh thân ta ắt có chỗ dùng, nghìn vàng tiêu hết rồi lại đến để đối mặt với áp lực cuộc sống. Tích đức, làm việc thiện, tu dưỡng tâm tính, chân thành, khoan dung thì nhất định sẽ tạo dựng được một tương lai tốt đẹp cho chính bản thân mình. Trời có lúc nắng, lúc mưa, trăng khi tròn, khi khuyết, sông có khúc, người có lúc, đó là lẽ tự nhiên. Giữ cho tâm bình lặng giữa sóng gió cuộc đời, nhìn thấu nguyên nhân của được và mất, ta sẽ nhận ra rằng chỉ có trái tim thuần tịnh, vị tha và dũng cảm mới là bảo vật quý giá nhất của đời người. Trong họa có phúc, nghịch cảnh chính là cơ hội để sinh mệnh thăng hoa. Một vị triết gia từng nói, ma nạn lớn tạo nên anh tài vĩ đại, gian khổ lớn, thành tựu những bậc tuấn kiệt, và niềm vui buồn sâu sắc viết nên những cuộc đời vĩ đại. Đời người nhiều khi tưởng là họa, nhưng lại là phúc. Càng ở trong nghịch cảnh, càng có cơ hội để sinh mệnh vươn lên. Nhiều người thường ước ao quyền thế và phú quý, nhưng nhìn lại Lý Lâm Phủ triều nhà Đường. Ông làm tể tướng đến 20 năm, hưởng cả quyền thế lẫn phú quý, nhưng không để lại chiến tích hay tác phẩm nào được lưu danh sử sách. Thậm chí, ông còn bị xem là gian thần, bị người đời lên án. Ngược lại, Phạm Trọng Yêm, một danh thần triều nhà Tống, lại nổi tiếng dù cuộc đời ông gặp vô vàn khó khăn. Mất cha từ nhỏ, mẹ tái giá, ông phải lên chùa sống nhờ và chịu cảnh thiếu thốn. Mặc dù vậy, ông vẫn cần mẫn học tập và cuối cùng trở thành một danh thần được lịch sử lưu danh. Tư Mã Quang, một sử gia nổi tiếng triều Tống, cũng sinh ra trong hoàn cảnh khó khăn và cơ cực. Nhưng sau nhiều năm gian khổ, ông đã viết nên tác phẩm nổi tiếng Tư Trị Thông Giám. Những ma nạn mà một người gặp phải trong đời không phải luôn là họa, mà nhiều khi chính là tài sản vô hình. Khi đối diện nghịch cảnh, nếu giữ tâm vững vàng và hành sự đúng đắn, người ta có thể tạo nên một nhân cách phi phàm. Người sinh ra và lớn lên trong môi trường giàu có, bình yên, thường ít có đột phá so với người đã trải qua gian khổ. Lịch sử đã chứng minh rằng những bậc thánh hiền thường thành tựu lớn sau khi chịu đựng thống khổ và thử thách kéo dài. Đại văn hào Tô Đông Pha triều nhà Tống là minh chứng rõ ràng. Ông đã trải qua nhiều thăng trầm, bị hãm hại và lưu đày nhiều lần, nhưng chưa bao giờ từ bỏ việc sáng tác. Ông không chỉ là một nhà thơ tài năng mà còn là biểu tượng của sự kiên cường trước nghịch cảnh. Tô Đông Pha đã sống qua năm triều đại và trong những thời kỳ chính trị đầy biến động. Ông phản đối mạnh mẽ kế hoạch cải cách của Vương An Thạch, dẫn đến việc bị phe phái đối lập vu cáo và lưu đày. Mặc dù phải chịu nhiều bất công, ông vẫn giữ vững tinh thần lạc quan, khoáng đạt và tiếp tục sáng tác thơ văn, truyền cảm hứng cho hàng triệu người. Cuộc đời Tô Đông Pha là một minh chứng rằng, ngay cả trong những thời khắc khó khăn nhất, vẫn có chỗ cho niềm hy vọng. Thăng trầm cuộc đời, nếu nhìn từ góc độ khác, có thể chính là ân huệ của trời cao. Những đau khổ, nếu ta có thể giữ vững sự cao quý trong tâm hồn, sẽ trở thành nấc thang để linh hồn thăng hoa. Trong họa có phúc, ma nạn trong đời cuối cùng là bàn đạp để mỗi người đạt đến thành công và hoàn thành sứ mệnh cao quý của cuộc sống. Vì sao nghịch cảnh không phải là bất hạnh mà lại là món quà của cuộc sống? Không ai sống cả đời mà thuận buồm xuôi gió. Trong quá trình trưởng thành, chắc chắn sẽ có những lúc khó khăn, nhưng đó không phải là bất hạnh. Ngược lại, đó chính là món quà giúp chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn và trưởng thành hơn. Pháp sư Tinh Vân có một tuổi thơ nghèo khó và bần hàn. Mẹ ông vì mong con trai đỡ khổ cực đã nén chịu đau khổ, gửi ông vào chùa Dương Châu với hy vọng ông sẽ sớm thành người và giúp ích cho đời. Một hôm, Tinh Vân được sư trụ trì thưởng cho một nắm hạt đậu. Đối với cậu bé nghèo khi ấy, đó là một món quà vô cùng quý giá. Cậu bé quỳ xuống, dập đầu tạ ơn sư phụ và nghe lời. Mặc dù con đến đây vì nghèo khó, nhưng ta hy vọng con vẫn có thể tinh tấn tu hành, hoàng dương Phật Pháp. Tinh Vân mỉm cười gật đầu. Ở chùa Dương Châu một thời gian, sư phụ đưa Tinh Vân tới Nam Kinh giao cho một vị đại hòa thượng và nói, đây là nơi tốt đẹp, có thể giúp con tu học Phật Pháp. Khi sư phụ vừa rời đi, vị đại hòa thượng gọi Tinh Vân lại và bắt đầu hỏi, tại sao con lại đến đây? Tinh Vân trả lời, dạ, sư phụ bảo con tới đây ạ. Ngay lập tức, cậu bị đánh một gậy vào đầu. Vị đại hòa thượng tức giận trách, con đến học Phật Pháp mà lại không có tâm mong cầu, chỉ vì sư phụ bảo đến thì con mới đến thôi sao?
Đại hòa thượng hỏi lần thứ hai. Giờ thì nói cho ta biết, tại sao con lại đến đây? Tinh Vân suy nghĩ một lát rồi thay đổi câu trả lời. Dạ, vì bản thân con mong muốn tới đây học Phật Pháp ạ. Nghe vậy, Đại hòa thượng đánh mạnh hơn và mắng. Người xuất gia mà dám nói dối à? Sau đó, ông hỏi lần thứ ba, tại sao con lại đến đây? Tinh Vân trầm buồn, đáp, sư phụ bảo con tới đây và bản thân con cũng muốn học Phật Pháp, nên con đến. Hàng chục nhát roi giáng xuống người khiến Tinh Vân đau đớn tột cùng, ngã nhào xuống đất. Đại hòa thượng trách, nhỏ thế mà đã khéo léo không thành thật rồi sao? Đêm đó, toàn thân Tinh Vân đầy vết thương, đau đớn tột cùng. Cậu bé không hiểu tại sao sư phụ yêu quý lại đưa mình đến nơi như địa ngục trần gian này. Nghĩ đến giọt nước mắt của mẹ, cậu bé không khỏi tủi thân và bật khóc. Bất chợt, cửa phòng bật mở, vị đại hòa thượng bước vào. Tinh Vân sợ hãi quỳ thụp xuống đất. Tuy nhiên, nét mặt của đại hòa thượng lúc này tràn đầy từ bi và hiền hậu, khác hẳn ban ngày. Ông còn mang thuốc trị thương đến và vừa bôi thuốc cho Tinh Vân, vừa nói. Tinh Vân, những điều con nói chiều nay không sai. Bài học đầu tiên ta muốn dạy con là nghịch cảnh. Thế nào là nghịch cảnh? Đó chính là sự vô thường trong cuộc sống này. Tất cả những đau khổ, hoạn nạn, bất công, ức hiếp, tai nạn, tử vong đều là vận mệnh đã an bài. Không phải chỉ cần con làm đúng có thể thoát khỏi chúng, và cũng không phải con làm sai điều gì thì mới phải nhận sự trừng phạt. Ông tiếp tục nói, đón nhận nghịch cảnh, con mới có cơ hội thay đổi vận mệnh của mình và hóa giải những đau khổ mà nó mang lại. Người hiểu được triết lý này sẽ thản nhiên chấp nhận sự khắc nghiệt của cuộc sống, bình tĩnh và ung dung trước mọi sóng gió. Đó chính là người đắc đạo. Nghịch cảnh không phải là bất hạnh, mà ngược lại, đó là một sự ban ân. Thái độ đương đầu với nghịch cảnh làm nên sự khác biệt giữa con người với nhau. Không ai có thể sống cả đời mà thuận buồm xuôi gió. Trong quá trình trưởng thành, ai cũng sẽ có lúc lao đao, vất vả. Chúng ta có thể đau đớn, có thể tổn thương, có thể khóc, nhưng đừng để bản thân chìm đắm quá lâu trong nỗi bi thương. Khi đã bình tĩnh, hãy suy nghĩ về những vết thương này. Chúng mang lại bài học gì, giúp ta tỉnh ngộ điều gì? Khi rơi vào đường hầm đen tối, hãy bình thản bước từng bước để ra khỏi đó, và chắc chắn ta sẽ thấy ánh sáng ở cuối đường. Nếu cứ dừng lại trong bóng tối, thì sự tăm tối mà nghịch cảnh mang lại sẽ không có hồi kết. Đại Hòa Thượng kết luận, đây không phải là sự tàn khốc của số phận, mà là sự tàn khốc do chính ta chọn lựa. Đôi khi, nghịch cảnh là khung cảnh đẹp đẽ nhất của cuộc sống. Phương pháp tốt nhất để đối diện với nó chính là sự bình tĩnh và ung dung từ nội tâm. Bình tĩnh là cách đúng đắn nhất khi đối diện với khó khăn. Nếu có kỳ tích xuất hiện trên thế giới này, đó chính là khi con người bình tĩnh và thản nhiên trong nghịch cảnh. Nghịch cảnh là cơ hội tốt nhất để rèn luyện bản thân. Cổ nhân giảng, vật cùng tắc biến, vật cực tất phản, nghĩa là khi sự việc đi đến điểm cực độ thì sẽ thay đổi, từ tốt chuyển thành xấu, từ xấu lại chuyển thành tốt. Vì vậy, con người càng ở trong hoàn cảnh vô vọng, càng cần giữ vững ý chí, bởi hy vọng có thể đang ở ngay trước mắt. Nghịch cảnh cũng chính là cơ hội tốt để tôi luyện bản thân, giúp con người đạt được sự thăng hoa cao độ, giống như bướm nở ra từ kén. Trong kinh dịch có hai quẻ là bĩ và thái. Quẻ bĩ chỉ sự không thuận lợi, sự bế tắc. Khi ở thời điểm này, đạo lý của con người không thông, thiên hạ không thuận, vì vậy người quân tử càng nên giữ gìn sự ngay chính. Quẻ thái chỉ sự thuận lợi, suôn sẻ. Có câu bĩ cực, thái lai, khi nghịch cảnh đạt đến cực điểm thì sẽ chuyển sang thuận cảnh. Vận xấu đi đến cực điểm thì vận may sẽ đến. Tuy nhiên, để sự việc diễn hóa như vậy, điểm mấu chốt là phải giữ sự ngay chính và không ngừng tu dưỡng bản thân, không để lương tâm trôi theo dòng nước. Trong lịch sử có nhiều ví dụ minh chứng cho điều này, mà Khương Tử Nha là một trong những ví dụ nổi tiếng nhất về sự nỗ lực cá nhân. Khương Tử Nha là vị quân sư tài ba, có công lớn giúp Chu Văn Vương diệt nhà Thương, lập nên nhà Chu. Nhưng trước khi gặp Chu Văn Vương, ông từng sống nghèo khổ, bị vợ bỏ và phải mưu sinh rất cực khổ. Gia thế của Khương Tử Nha vốn hiển vinh, tổ tiên làm đến chức tứ nhạc, có công giúp vua Hạ Vũ trị thủy, được phong đất Lã vào thời vua Thuấn. Tuy nhiên, đến khi Khương Tử Nha ra đời, gia cảnh đã suy tàn, nghèo nàn. Theo thuyết Uyển Tôn Hiền của Lưu Hướng thời Hán, Khương Tử Nha khi còn trẻ đã phải bán thịt, bán rượu, bán bột mì để kiếm sống. Trong Chiến Quốc Sách cũng ghi lại rằng
Khương Tử Nha từng đi ở rể, nhưng vì không giỏi mưu sinh nên bị gia đình vợ đuổi ra khỏi nhà. Một số tài liệu khác còn kể rằng ông từng đi bán bột mì, nhưng không ai mua. Thậm chí có lần phân chim rơi xuống đầu ông và khi ông vội đến bờ sông để rửa thì gió nổi lên, thổi bay hết số bột. Do cuộc sống nghèo khó, vợ ông là Mã Thị sinh lòng ghét bỏ, muốn đuổi ông đi. Khương Tử Nha khuyên vợ, ta chắc chắn sẽ có ngày hưởng vinh hoa phú quý, nàng đừng làm vậy. Nhưng Mã Thị khinh thường, không tin lời ông. Dù cuộc sống khó khăn, Khương Tử Nha vẫn giữ vững ý chí, một lòng học tập về thiên văn, địa lý, quân sự và con đường chỉ quốc an bang. Sau nhiều năm chờ đợi, đến năm 72 tuổi, ông gặp Tây Bá Hầu Cơ Xương, tức Chu Văn Vương. Chu Văn Vương nhận ra tài năng của ông, lập tức mời ông lên xe và tôn làm thầy. Từ đó, Khương Tử Nha bắt đầu sự nghiệp lớn của mình. Cuộc sống khó tránh khỏi những lúc thăng trầm, mâu thuẫn với người khác. Người xưa có câu, đời người 10 việc thì 8, 9 việc không như ý. Hơn nữa, tìm được tri âm để dốc bầu tâm sự không phải dễ. Những khổ sở của bản thân chỉ mình biết. Vì vậy, càng ở vào lúc bị dằn vặt, càng cần phải có tín niệm kiên định và ý chí mạnh mẽ. Khi trời tối đen, bình minh có thể sắp đến. Khi vô vọng, hy vọng có thể đang ngay trước mặt. Nghịch cảnh thực sự là cơ hội tốt để tôi luyện bản thân. Khi gặp mâu thuẫn, nhẫn nại là biện pháp tốt nhất để hóa giải. Nhẫn có thể giải ác duyên, làm cho gió yên sóng lặng và còn đạt được vật cực tất phản, giúp con người đạt đến cảnh giới bỉ cực, thái lai. Trong nghịch cảnh, tâm thái của con người mới hiện rõ. Liệt Ngự Khấu là một ví dụ. Ông là người thiện xạ, có tài nghệ bắn cung xuất chúng. Một hôm, ông biểu diễn tài bắn cung cho Bá Hôn xem. Ông bắn liên tục 3 mũi tên nhanh như chớp và không làm đổ giọt nước nào trong cốc trên tay. Tài nghệ của Liệt Ngự Khấu khiến ai cũng thán phục, nhưng Bá Hôn cho rằng tài nghệ của ông vẫn chưa đạt đến cảnh giới tối cao. Bá Hôn dẫn Liệt Ngự Khấu leo lên một vách núi hiểm trở, đứng ở mép vực thẳm và bảo ông bắn tên. Lúc này, Liệt Ngự Khấu chỉ dám bò trên mặt đất, mồ hôi túa ra, toàn thân run rẩy vì sợ hãi. Bá Hôn thấy vậy mới nói, người cao minh thực sự là người có thể bình thản trước trời cao và vực sâu. Hiện nay tâm anh đang bất an, nếu bắn tên e rằng sẽ không chính xác. Câu chuyện này cho thấy rằng tài năng của con người không chỉ phụ thuộc vào kỹ năng mà còn ở tâm thái. Khi đối mặt với nguy hiểm, sự bình tĩnh mới là yếu tố quyết định. Một người chỉ thực sự dũng cảm khi vượt qua được nỗi sợ hãi, và lúc đó họ mới có không gian phát triển bản sự một cách thực sự. Nếu tâm trạng của một người bị yếu tố ngoại cảnh đe dọa, thì dù có làm gì đi chăng nữa, cũng khó có thể thành công. Tâm thái của con người là yếu tố quyết định trạng thái cuộc sống. Vậy thì tâm thái của một người phải đạt đến mức độ nào mới được coi là tốt nhất, và làm thế nào để đạt được điều đó? Trang Tử cho rằng cuộc sống chân chính là sống tự nhiên, không cần phải có giáo dục hay quy định gì, mà là cần phải buông bỏ những điều không cần thiết, quên đi tâm cơ và sự phân biệt. Trang Tử cho rằng các quy tắc chính trị hay giáo dục chỉ là những thứ giả tạo của con người, và chúng ta nên buông bỏ chúng. Cuộc sống vốn dĩ đôi khi rất phức tạp, nhưng cũng có thể trở nên đơn giản. Con người sinh ra từ trời đất, và cuối cùng cũng trở về trời đất. Hãy thuận theo tự nhiên và buông bỏ cái hư, cái xấu để đạt được phúc đức. Trang Tử còn kể câu chuyện về việc huấn luyện gà chọi của Kỳ Thanh Tử. Kỳ Thanh Tử nuôi gà chọi cho đại vương, người rất thích chọi gà và hy vọng Kỳ Thanh Tử có thể huấn luyện một chú gà xuất sắc, sẵn sàng chiến đấu. Sau 10 ngày, đại vương hỏi Kỳ Thanh Tử về tình trạng con gà. Kỳ Thanh Tử trả lời rằng con gà vẫn chưa sẵn sàng vì nó quá kiêu ngạo và hung hãn, luôn uy hiếp người khác. Mặc dù gà có vẻ mạnh mẽ, người hiểu biết về huấn luyện gà chọi sẽ biết rằng con gà chưa đạt yêu cầu. Sau 10 ngày nữa, đại vương lại hỏi Kỳ Thanh Tử. Kỳ Thanh Tử đáp rằng gà đã bắt đầu giảm khí phách, nhưng vẫn phản ứng mạnh khi có sự động. Vì vậy, gà vẫn chưa sẵn sàng. 10 ngày sau nữa, đại vương hỏi lần nữa và Kỳ Thanh Tử trả lời rằng gà đã tạm ổn. Con gà hiện nay đã không còn quan tâm đến các sự việc bên ngoài, giống như một con gà gỗ. Kỳ Thanh Tử cho biết gà đã đạt đến cảnh giới tối cao của huấn luyện. Nó chỉ đứng đó, và những con gà khác khi nhìn thấy nó đều hoảng sợ và bỏ chạy. Lúc này, gà đã sẵn sàng để thi đấu. Thông thường, chúng ta nghĩ rằng gà chọi cần phải có khí phách mạnh mẽ, quyết tâm chiến đấu mãnh liệt. Tuy nhiên, Trang Tử chỉ ra một cảnh giới cao hơn, đó là bài trừ từng lớp ngạo khí bên ngoài, dồn nén tất cả khí phách vào bên trong.
không phải là không có ý chí chiến đấu, mà là ý chí cần phải hướng vào trong, nhìn vào chính bản thân mình. Khi đạt đến cảnh giới này, mới có thể đạt được sự toàn đức và chiến thắng, không phải bằng kỹ thuật hay sức mạnh, mà bằng đức tín. Trong cuốn Nam Hoa Kinh có kể về câu chuyện của Tử Khánh, một thợ mộc nổi tiếng ở nước Lỗ. Tử Khánh nổi tiếng với khả năng chế tác tương, một loại nhạc cụ cổ xưa. Ông đã làm một cái tương lớn với 2 cột trụ làm giá đỡ, trên đó khắc hình các mãnh thú và con hổ. Trình độ làm tương của Tử Khánh đạt đến mức mà hình khắc trên tượng sống động đến mức không thể diễn tả bằng lời. Những hình khắc trên bức tượng trông như thể không phải do con người tạo ra, mà là do phép thuật kỳ diệu. Điều này đã khiến danh tiếng của Tử Khánh lan xa. Một ngày, Lỗ Hầu triệu kiến Tử Khánh vào cung và hỏi về bí quyết chế tác những nhạc cụ tinh xảo như vậy. Tử Khánh khiêm tốn đáp rằng ông không có bí quyết đặc biệt nào. Chỉ là khi chuẩn bị làm, ông không dám lãng phí chút sức lực nào và thành tâm, chăm chú vào công việc của mình. Mục đích của việc trai giới là giúp bản thân trở nên thanh tịnh, nội tâm an định và làm cho mọi thứ trở nên tĩnh lặng. Trong quá trình trai giới, đến ngày thứ 3, người thực hành có thể quên đi tất cả các lợi lộc mà mình đã nhận được sau khi hoàn thành công việc, không còn bận tâm đến được mất. Đến ngày thứ 5, họ có thể quên đi danh lợi, không còn quan tâm đến những lời đánh giá của người khác, dù là khen hay chê. Mọi thứ liên quan đến danh lợi và được mất không còn quan trọng nữa. Tuy nhiên, điều này vẫn chưa đủ. Cần tiếp tục trai giới đến ngày thứ 7, khi người thực hành có thể quên đi chính bản thân mình, bao gồm cả hình thể và tứ chi. Đến ngày thứ 7, họ đạt đến cảnh giới quên đi chính mình, không còn nhớ mình là người đang phục vụ triều đình. Thực tế, làm việc cho triều đình là một việc rất căng thẳng và đòi hỏi sự tập trung cao độ. Nhưng khi đạt đến cảnh giới siêu phàm, người thực hành có thể dễ dàng tìm kiếm cây gỗ phù hợp, nhìn ra hình dạng của tượng ngay từ khi nhìn vào cây gỗ. Khi tìm được cây gỗ, họ có thể chế tác một cách hoàn hảo, như hiện nay mọi người thấy. Đây là bí quyết của Tử Khánh. Để thành công và đạt đến cảnh giới tối cao trong công việc, cần phải quên đi tất cả danh lợi và được mất. Khi một người dùng thân tâm thanh tịnh, trí huệ mới khai mở và hiệu quả công việc mới đạt đến mức tốt nhất. Khi bạn không thể thay đổi hoàn cảnh, hãy thử thay đổi tâm trạng của mình. Cuộc đời giống như một đường parabol, liên tục có đi lên và đi xuống. Chúng ta luôn mong muốn cuộc đời chỉ có thuận cảnh, nhưng thực tế cuộc đời có cả thuận và nghịch cảnh. Sự thay đổi này là điều không thể tránh khỏi, và chính những khó khăn và nghịch cảnh giúp ta rèn giũa ý chí, nâng cao nghị lực và thay đổi quan điểm về cuộc sống. Vậy, vào những lúc gặp khó khăn, chúng ta cần phải đối diện với nó như thế nào? Trang Tử dạy rằng, giá trị của con người nằm ở sự kiên trì và tự ngã độc lập. Dù gặp phải nghịch cảnh nào, đừng đánh mất phương hướng, khó khăn và nghịch cảnh là phép thử giúp rèn luyện ý chí và nâng cao nghị lực. Quan điểm về cuộc sống sẽ thay đổi theo đó, không ai có thể tránh khỏi nghịch cảnh. Vậy khi đối mặt với nghịch cảnh, chúng ta nên xử lý thế nào? Như hạt cát lọt vào thân con trai, dù rất khó chịu, nhưng không thể loại bỏ, con trai chỉ có thể tiết ra chất bao bọc quanh hạt cát, biến nó thành viên ngọc quý. Loài ngựa hoang bị loài dơi cắn và hút máu cũng rất khó chịu, nhưng không thể đuổi loài hút máu. Chúng chỉ còn cách chạy điên cuồng. Các nhà khoa học phát hiện rằng loài dơi chỉ hút một lượng máu rất ít, không đủ làm ngựa hoang chết vì mất máu, nhưng sự giận dữ và chạy loạn mới là nguyên nhân chính dẫn đến cái chết. Đời người thường không như ý, chúng ta không nên như con ngựa hoang, chỉ biết nổi giận khi gặp khó khăn. Thay vào đó, hãy học cách thích nghi, sử dụng sự bao dung và độ lượng để chấp nhận mọi điều không như ý và biến nó thành động lực. Những hoàn cảnh trái chiều là nền tảng cho thành công sau này. Mọi đau khổ và uất ức trong đời là bài học quý giá giúp bạn mở rộng tấm lòng. Dần dần, bạn sẽ hiểu rằng cuộc đời cần xem nhẹ những lời nói dối, chấp nhận và nhẫn nại trước sự lừa gạt và học được cách suy nghĩ và chờ đợi. Đôi khi, không cần quá câu nệ mà cần quay đầu nhìn lại và nở nụ cười thoải mái. Nhà hiền triết Plato đã nói với học trò của mình rằng ông có thể rời núi. Khi học trò hỏi ông phương pháp để rời núi, Plato cười lớn và nói rằng thực ra rất đơn giản. Nếu núi không thể đến đây thì chúng ta hãy đi đến nơi núi đang ở. Nghe vậy, các học trò đều cười vui vẻ. Trên đời này, không có thuật nào gọi là rời núi.
Bí quyết duy nhất để di chuyển ngọn núi chính là nếu ngọn núi không qua đây, thì ta hãy đi qua nơi đó. Tương tự như vậy, nếu con người không thể thay đổi hoàn cảnh, thì hãy thay đổi chính mình. Chúng ta không thể quay lại quá khứ, nhưng chúng ta có thể thay đổi tương lai, vì hiện tại luôn nằm trong tay chúng ta. Cách duy nhất để thay đổi tương lai là bắt đầu thay đổi hiện tại. Thay đổi từng chút một sẽ tạo ra ảnh hưởng tích cực đối với tương lai. Trong cuộc đời, không có thành công ngay lập tức, chỉ có những người kiên trì, không lười biếng mới đạt được thành công. Nước chảy đá mòn không phải là việc của một sớm một chiều, mọi thứ đều có quá trình biến đổi từ số lượng đến chất lượng. Đại văn hào Left nói rằng, thế gian chỉ có hai loại người, một loại chỉ biết trông ngóng và một loại chuyên tâm thực hành. Đại đa số người muốn thay đổi thế giới nhưng lại không muốn thay đổi chính mình. Để thay đổi hiện trạng, trước tiên cần phải thay đổi chính mình. Khi được như ý, hãy nhắc nhở bản thân đừng kiêu ngạo và tự mãn. Khi không được như ý, hãy nói với bản thân rằng bạn thực sự rất tuyệt vời. Đừng nản lòng và đừng đắm chìm trong thất bại. Thất bại chỉ là tạm thời. Điều thực sự khiến bạn ngã quỵ không phải là thất bại trước mắt, mà là tâm thái tuyệt vọng và buông xuôi. Trốn chạy khỏi khó khăn và ngại đối diện nghịch cảnh chỉ làm tình huống trở nên tồi tệ hơn. Hãy nhìn thẳng vào vấn đề, phân tích nó và tìm ra giải pháp tốt nhất trong khả năng của mình. Chỉ có hành động mới có thể xua tan bất an, phục hồi niềm tin và tăng cường dũng khí. Kết quả của hành động có thể không như mong muốn, nhưng vẫn tốt hơn là không làm gì cả. Đồng thời, hãy nhớ rằng hành động sớm trước khi tình huống xấu đi là lựa chọn tốt nhất. Hãy tự dặn lòng rằng cơ hội vẫn luôn ở đó và đừng mãi ở trong bóng tối, ánh bình minh sẽ đến nhanh thôi. Thất bại không đáng sợ, điều đáng sợ là xem nó như kết cục chứ không phải là một phần của quá trình. Hãy nhớ rằng thất bại không phải là kết quả cuối cùng mà chỉ là một phần trong hành trình cuộc đời. Nếu bạn có thể làm được như vậy, bạn sẽ nhận ra rằng mọi chuyện không đáng sợ như tưởng tượng. Có câu nói rằng thuyền đến đầu cầu ắt sẽ thẳng. Chỉ cần có ý chí kiên cường, không gì có thể làm khó bạn. Hãy trân trọng từng giây phút hiện tại và sống trong thực tại để cải biến nó. Nghịch cảnh, khó khăn hay thất bại chính là món quà mà cuộc đời ban tặng bạn. Đức Phật dạy rằng trưởng thành trong nghịch cảnh và tỉnh ngộ giữa bước đường cùng. Thế gian không có bữa cơm nào miễn phí, đời người có vui có buồn, mỗi thứ một nửa. Có những người chỉ có nỗi buồn mà chưa có niềm vui. Không có con đường nào trải đầy hoa hồng, phải có chông gai và vấp ngã thì mới có thể trưởng thành. Theo Phật giáo, đằng sau sự thành công là vô số đắng cay, xót xa và nỗi thống khổ mà người thành công phải chịu đựng. Những người khác không thể nào chịu đựng được. Họ đã nỗ lực hết sức nhưng không được công nhận. Tuy nhiên, càng là những trải nghiệm khó khăn, càng để lại dư vị đáng giá. Trưởng thành là nhờ vào nghịch cảnh và thành công là nhờ vào sự kiên trì đến đường cùng. Bạn có thể chịu đựng bao nhiêu thì thành tựu sau này của bạn sẽ đạt được nhiều hơn. Sống ở đời nên biết lo xa và đừng để bản thân chết vì nhàn rỗi. Hưng Lạc không từ dạy rằng hân vô viễn lự tất hữu cận ưu, người không lo xa thì tất có phiền não gần. Khi sống trong giai đoạn thuận lợi và tự cảm thấy thỏa mãn mà không nâng cao tinh thần cảnh giác, ngày mai có thể xảy ra những điều ngoài ý muốn. Khi cảm thấy tự mãn, chúng ta sẽ mất đi cảm giác thoải mái và khả năng vượt qua thử thách. Đồng thời cuộc sống sẽ mất đi ý chí. Trong bể nước ấm, khi nguy cơ ập đến, có thể sẽ không kịp trở tay. Tuy nhiên, khó khăn thường là môi trường tối ưu hóa tiềm năng của một người. Để tồn tại, bạn phải luôn nỗ lực và suy ngẫm về thiếu sót của bản thân để cải thiện. Quá trình vất vả chính là cách nâng cấp năng lực chịu đựng hiệu quả nhất. Hãy học cách trưởng thành trong nghịch cảnh và tỉnh ngộ giữa bước đường cùng. Trưởng thành là một điều lớn lao nhưng được thực hiện từ những việc nhỏ nhặt. Một người sẽ trở nên thành công và mạnh mẽ nếu trải qua hai kiếp nạn, nghịch cảnh và bước đường cùng. Chỉ khi ở trong nghịch cảnh, chúng ta mới nhìn thấu thói đời và chạm đến bản chất của cuộc sống. Trưởng thành không chỉ là sự lớn lên về thể xác, mà còn là sự trưởng thành trong suy nghĩ và hành động, hướng đến những điều tốt đẹp và tích cực trong cuộc sống. Chỉ trong bước đường cùng, chúng ta mới hiểu được giá trị của cuộc sống và bản năng sinh tồn sẽ phát huy tối đa tiềm năng của bạn. Đây chính là ân huệ mà bước đường cùng đem lại cho bạn.
Những người bình thường và cao thủ khi đối mặt với nghịch cảnh và bước đường cùng đều sẽ cho ra những kết quả khác nhau. Nhận thức, tri thức và tư duy sẽ quyết định sự thành bại của mỗi người. Đối với những người bình thường, việc oán trách số phận và đối mặt với những tiêu cực thường dẫn đến việc để mặc cho hoàn cảnh kéo đi. Ngược lại, những người xuất sắc luôn có suy nghĩ tích cực, biết nắm bắt cơ hội và nhìn thấu chân tướng. Họ từ từ đứng dậy và sống sót qua những lúc tuyệt vọng. Đức Khổng Tử cũng từng nói rằng, khi thấy lợi ích, trước tiên hãy nghĩ đến nghĩa vụ. Khi gặp nguy nan, đừng tiếc thân mình và hãy giữ lời hứa dù có lâu dài đến đâu. Một người được coi là toàn tài khi họ có thể hiểu được chính đạo và vượt qua nghịch cảnh. Trong cuộc sống, trốn chạy không phải là cách để giải quyết vấn đề, mà ngược lại, nó chỉ làm vấn đề trở nên tồi tệ hơn. Hãy nhìn thẳng vào vấn đề, xem xét và tìm ra cách giải quyết tốt nhất với tinh thần lạc quan và ý chí kiên cường. Không có gì có thể làm khó bạn nếu bạn có nghị lực mạnh mẽ. Nghịch cảnh thường đến một cách bất ngờ và khó tránh khỏi. Đây chính là những thử thách mà mỗi người phải đối diện. Bạn có thể sẽ tổn thương và cảm thấy đau đớn tột cùng, nhưng bạn vẫn phải sống và dũng cảm đối mặt với thực tại. Nỗi buồn và niềm đau là phần tất yếu của cuộc sống, giúp bạn vững vàng và trưởng thành hơn. Đây chính là sức mạnh của việc chịu đựng và là nguồn năng lượng tích lũy để một ngày nào đó bạn có thể vượt qua và tỏa sáng. Những thử thách không đánh bại bạn sẽ trở nên hữu dụng với bạn, khiến bạn mạnh mẽ hơn. Sống trên đời, không ai có thể tránh khỏi khó khăn. Việc bạn có thể chịu đựng và vượt qua nó chính là nghị lực và quyết tâm của bạn. Khi bạn dũng cảm bao nhiêu, khó khăn sẽ yếu đuối bấy nhiêu. Chỉ cần bạn nghiêm khắc với bản thân, bạn sẽ trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Chúng ta không thể kỳ vọng vào sự thay đổi nếu bản thân không chịu thay đổi. Trong cuộc đời này, không thể có điều kỳ diệu nếu bạn không biến nó thành những điều diệu kỳ. Nếu muốn thành công, bạn phải trải qua thất bại. Mỗi lần thất bại đều đưa bạn gần hơn đến thành công. Kinh nghiệm rút ra từ nghịch cảnh là món quà vô giá mà cuộc sống ban tặng. Vì vậy, hãy bình tĩnh và tự tin vào bản thân. Chỉ có như thế, bạn mới vượt qua được mọi nghịch cảnh trong cuộc sống. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên nhấn nút thích, chia sẻ và đăng ký kênh audio Cổ Nhân để không bỏ lỡ những video tiếp theo về lý sống, bài học cuộc đời và những giá trị trường tồn. Hãy cùng nhau lan tỏa những giá trị tốt đẹp giúp cuộc sống này trở nên ý nghĩa và tràn đầy hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.